Chào tất cả các bạn, mình là Hasterius. Hôm nay mình sẽ quay lại với chủ đề battle được rất nhiều bạn yêu thích. Lần này sẽ là một cặp đấu được rất nhiều người mong đợi, King Ghidorah 2019 vs Mechagodzilla 2021. Như thường lệ, đầu tiên mình sẽ phân tích nguồn gốc và năng lực của mỗi quái vật trước nhé. 1. King Ghidorah 2019. Nguồn gốc: King Ghidorah là một Titan 3 đầu đóng vai phản diện chính trong phim Godzilla King of the Monsters năm 2019. Theo tiến sĩ Eileen Chen, Ghidorah là một sinh vật cổ xưa gây sợ hãi cho nhiều nền văn minh cổ đại và được cho là một con rồng xuất hiện từ các vì sao, nghĩa là có nguồn gốc ngoài trái đất. Về kích thước, King Ghidorah có chiều cao 158,8m, nặng 141.056 tấn. Các khả năng bay: King Ghidorah có thể bay với tốc độ 550 hải lý trên giờ bằng 0,8m, nghĩa là khoảng 0,8 lần tốc độ âm thanh. King Ghidorah có thể bắn ra những chùm trọng lực màu vàng chứa điện sinh học từ mỗi cái miệng của mình, đủ mạnh để xé nát các tòa nhà và hủy diệt con người. Lúc chuẩn bị năng lượng để bắn beam thì cổ của nó sẽ phát ánh sáng màu vàng. Đòn tấn công này cũng có thể gây tổn thương cho những con Titan khác. Về sự thông minh, King Ghidorah cho thấy sự khôn ngoan của mình trong chiến đấu. Tiêu biểu là khi nó cắn đứt dây điện trong trận chiến với Godzilla ở Boston, sau đó bắn sét khiến Godzilla bị tê liệt và dễ bị tấn công. King Ghidorah sở hữu một cặp đuôi có thể quấn vòng, sử dụng để siết chặt kẻ thù cùng với cái cổ của mình. Nó đã dùng đuôi để trói Godzilla và bay lên trời trước khi thả bé bự xuống. Về sức mạnh thể chất, Kingdra sử dụng hàm của mình khi chiến đấu gần giống như một con rắn. Nó cũng có thể siết chặt đối thủ bằng 3 cổ và 2 đuôi. Godzilla đã bị nó siết như thế. King Ghidorah cũng có khả năng nâng kẻ thù có kích thước tương đương với nó mà không bị xuống sức nhiều. Nó có thể đè mạnh Godzilla xuống đất hoặc mang Kingdra lên bầu trời để thả xuống. Tuy nhiên, Ngụy Vương chỉ có thể làm điều này khi được hấp thụ một lượng điện khổng lồ, đồng thời Godzilla thì đang bị tê liệt. Về độ bền, King Ghidorah miễn nhiễm với vũ khí thông thường và cũng có thể chịu được một luồng hơi thở nguyên tử được bắn trực tiếp từ Godzilla, nhưng nó cũng bị đẩy ngược trở lại. Do bản chất ngoài trái đất của mình, Ghidorah miễn nhiễm với tác động của Oxygen Destroyer, thứ đã khiến Godzilla bị thương nặng và giết chết tất cả sinh vật khác trong bán kính 2 dặm. King Ghidorah có thể sử dụng đôi cánh của mình như một tấm khiên để bảo vệ đầu khỏi tên lửa. Về khả năng phục hồi, King Ghidorah sở hữu một khả năng phục hồi đặc biệt. Sau khi bị Godzilla cắn đứt đầu, nó có thể tái tạo hoàn toàn chỉ trong chốc lát. Tuy nhiên, nó vẫn cần hấp thụ bức xạ hoặc điện để làm điều này. Khả năng hấp thụ năng lượng: King Ghidorah có thể hấp thụ năng lượng qua miệng. Nó đã thực hiện việc này 2 lần trong trận chiến cuối cùng với Godzilla. Những điểm yếu: là một đấu sĩ thiện nghệ trên mặt đất và còn cực mạnh trên không trung, nhưng King Ghidorah thể hiện sự hạn chế đáng kể khi chiến đấu dưới nước, được thể hiện khi Godzilla kéo nó xuống dưới nước ở Mexico. Nó đã có thể bị God giết nếu như không có sự can thiệp của Oxygen Destroyer. Khả năng phục hồi của Kingdra cũng đòi hỏi một khoảng thời gian. Nó đã không kịp tái tạo đôi cánh, đầu trái và phải của mình sau khi dính xung hạt nhân của Burning Godzilla. Sức mạnh của nó chỉ ngang ngửa chứ không vượt trội được Kingdra. Vì mỗi cái đầu có khả năng suy nghĩ độc lập, chúng có thể bị phân tâm, buộc cái đầu giữa phải thu hút sự chú ý của chúng và ra lệnh cho chúng. 2. Mechagodzilla. Về nguồn gốc, Mechagodzilla là một cỗ máy Titan được tạo ra trong bí mật bởi Apex Cybernetics. Hòng tiêu diệt Godzilla và kết thúc triều đại của các con Titan khác. Vào một thời điểm nào đó của 5 năm sau khi Godzilla đánh bại King Ghidorah, Apex đã mua 2 hộp sọ của King Ghidorah từ Alantrona và kết nối mạng lưới thần kinh của nó với Mechagodzilla. Kích thước: cao 122m. Các năng lực: hơi thở hạt proton. Chùm năng lượng thuần chủng từ miệng của nó khi được bắn ở mức 40% sức mạnh thì đã đủ để cắt đôi con Skullcrawler trưởng thành. Sau khi Mechagodzilla được cung cấp năng lượng từ trái đất rỗng, hơi thở hạt proton trở nên đủ mạnh để bắn xuyên qua nhiều tòa nhà. Đòn này thậm chí còn áp đảo cả hơi thở nguyên tử của Godzilla, đẩy mạnh Kingdra về phía sau và để lại vết thương trên ngực. Mặc dù vì Godzilla bị áp đảo bởi hơi thở của Mecha là do nó đã mệt sau những trận đánh trước đó với Kong. Nguồn năng lượng của đòn bắn này lên tới 818,7 exajoule. Mechagodzilla có 2 bệ phóng tên lửa gồm 16 ngăn được phóng ra từ phía sau bệ vai của nó. Chúng đã làm chậm tốc độ tấn công của Godzilla. Mặc dù mỗi bệ phóng chỉ phóng ra vài chiếc tên lửa siêu nhỏ trước khi va chạm, nhưng chúng đã khiến Godzilla phải thét lên vì đau đớn.
Khi Kong và Godzilla giữ lấy tay của Mechagodzilla khai mở một bệ phóng tên lửa với 4 ngăn ẩn trong vai trái của nó để chống lại Godzilla, khiến Godzilla phải buông đôi tay nhau ra. Mechagodzilla còn có 6 tên lửa đẩy có thể bắn ra từ các cổng được mở ở vây lưng của nó. Những tên lửa đẩy này làm cho Mechagodzilla nhanh nhẹn hơn trong trận chiến, giúp nó giành được ưu thế trước Godzilla. Nhờ bộ phận này mà Mecha luôn là người ra tay trước cũng như tránh đòn rất tốt. Về độ bền, khung xương bên trong của Mechagodzilla được làm bằng titan. Robot này có khả năng chống sát thương cực kỳ tốt, chịu được phần lớn các đòn tấn công của Godzilla và Kong. Nó không hề bị tổn thương trong trận chiến đầu tiên với Godzilla. Đến khi Kong tham gia cuộc chiến thì Mecha vẫn giữ vững được sức mạnh của mình. Mechagodzilla ngay lập tức đứng dậy sau khi bị Godzilla và Kong kéo xuyên qua một tòa nhà, và dường như nó không chịu bất kỳ thiệt hại đáng kể nào từ những cú đánh liên tục từ rìu của Kong, mãi cho đến khi chiếc rìu được sạc năng lượng nguyên tử. Nhà thiết kế Jared Krzyzewski tuyên bố rằng Mechagodzilla có thể chịu được các đòn hơi thở nguyên tử ngắn của Godzilla, nhưng nó sẽ không chịu được một đòn hơi thở kéo dài. Về khả năng thể chất, Mechagodzilla thiên về cận chiến nhiều hơn. Nó sử dụng những móng vuốt khổng lồ của mình để đấm Godzilla ngã xuống đất và thậm chí khỏe đến mức dễ dàng kéo lê đối thủ trên mặt đất. Mechagodzilla có thể nạp năng lượng cho các chi của nó bằng năng lượng bổ sung lấy được từ trái đất rỗng. Mechagodzilla cũng có 2 bộ máy nghiền bên trong miệng của nó, một bộ nằm ở trên vòm miệng và bộ còn lại nằm ở hàm dưới. Đuôi của Mechagodzilla là một loại vũ khí đa năng, nó đã dùng để đánh bật Kong ra khỏi lưng. Chiếc đuôi này được trang bị nhiều mũi nhọn có thể xoay ở tốc độ cao và hoạt động như một chiếc mũi khoan. Mechagodzilla được trang bị móng vuốt giống như cần cẩu chứ không phải dạng móng vuốt giống như ngón tay của Godzilla. Trang bị bên trong của những chiếc vuốt này gồm những chiếc lưỡi cưa sắt công nghiệp, hỗ trợ cắt thịt khi tóm được đối thủ. Mecha có thể xoay bàn tay như máy khoan và gây thêm sát thương khi nó đấm. Những móng vuốt này có thể tạo ra nhiệt độ lên tới 3400 độ C. Những điểm yếu: dễ cạn kiệt năng lượng. Mechagodzilla buộc phải có một nguồn năng lượng đáng kể để hoạt động hết công suất, và nó cũng đốt cháy năng lượng khá nhanh. Tuy nhiên vấn đề này được giải quyết bằng việc nạp năng lượng từ trái đất rỗng. Bảng điều khiển dễ bị hỏng. Bất kỳ chất lỏng nào được đổ vào bảng điều khiển của Mechagodzilla đều dẫn đến việc nó bị đình trệ khi chiến đấu, cho phép Kong và Godzilla giành được ưu thế. Chiếc rìu của Kong ở dạng cơ bản sẽ không có sức mạnh đủ lớn để gây sát thương đáng kể cho Mecha. Tuy nhiên khi được nạp năng lượng hơi thở nguyên tử, nó có thể chém xuyên qua lớp giáp bên ngoài của Mecha và sau đó phá hủy các chi của robot. 3. Phân tích trận chiến. Về kích thước, Kinji có kích thước lớn hơn. Về trí tuệ, theo mình đánh giá là ngang ngửa nhau. Thực sự thì về cơ bản chúng cùng mang suy nghĩ của King Ghidorah. Về sức phòng thủ, Kinji có thể chịu được beam của Godzilla nhưng không chịu được đòn xung hạt nhân ở dạng Burning Godzilla. Mecha chịu được hầu hết các đòn tấn công, tuy nhiên không chịu được khi bị Kong dùng rìu sạc năng lượng chém. Cả hai đều có thể chịu được đòn hơi thở ngắn đến từ Godzilla. Về khả năng phục hồi, rõ ràng là King Ghidorah hơn hẳn so với Mecha. Không những là phục hồi các bộ phận trên cơ thể mà còn hồi phục năng lượng và boost thêm năng lượng để trở nên mạnh hơn. Về các loại vũ khí, Kinji có đôi cánh có thể bay, 2 cái đuôi và 3 cái đầu. Mecha cũng có chiếc đuôi cực kỳ lợi hại, các bộ phận để gia tăng tốc độ giúp tránh đòn cũng như tấn công nhanh hơn. Ngoài ra là những trang bị về pháo và tên lửa khác để hỗ trợ. Khả năng tấn công bằng năng lượng. Đòn tấn công lợi hại nhất của Kinji là khi 3 cái đầu cũng bắn tia trọng lực một lúc. Đòn tấn công lợi hại nhất của Mecha là dùng chiêu tiếng thét hạt nhân. Hai đòn này đều rất mạnh, tuy nhiên mình đánh giá tiếng thét của Mecha cao hơn một chút. Về sức mạnh vật lý, Ghidorah có thể nâng Godzilla nặng gần 100.000 tấn bay lên trời, còn Mecha cũng có thể lôi đầu Godzilla nặng tới 164.000 tấn như con đẻ. Nói chung cũng khó nói con nào khỏe hơn con nào, vì Mecha không thể bay lên trời, còn Ghidorah cũng không có tay để thực hiện việc lôi đầu như Mecha. Mecha cho thấy sự áp đảo tuyệt đối khi đánh nhau với cả Godzilla và King Kong. Tuy nhiên đây là lúc cả Kong và Godzilla đều đã quá mệt sau các trận chiến trước đó. King Ghidorah thì cho thấy nó mạnh ngang ngửa Godzilla 2019 khi cả hai có đầy đủ thể lực. Mecha sẽ không bị mệt trong xuyên suốt trận chiến với Kinji, trong khi Ghidorah sẽ bị mệt. Nhưng nó vẫn có thể hồi phục, thậm chí là tăng sức mạnh nếu được nạp điện.
Tuy nhiên khi đối đầu với Mecha thì cực kỳ khó để có thể làm điều đó vì Mecha cực kỳ nhanh nhẹn và thích dồn ép đối thủ liên tục. Nó cũng hoàn toàn không có xu hướng quân tử tàu là chờ đối phương gượng dậy mới đánh tiếp. Nhưng Ghidorah nếu nhận thấy bản thân yếu thế, nó vẫn có thể bay đi nơi khác. Lúc này Ghidorah vẫn có thể tự búp điện cho mình khi không có Mecha theo đuôi, sau đó quay trở lại và lợi hại gấp đôi. Mecha cần phải được sạc năng lượng từ trái đất rỗng thì mới có thể hoạt động hết công suất của mình. Và theo như nhà thiết kế Jared Krzyzewski, nó có thể hoạt động tới 24 giờ nếu không bị phá hủy. Và 24 giờ là quá đủ để Mecha có thể giết được King Ghidorah rồi. Một chi tiết rất đáng chú ý đó là Godzilla 2021 đã mạnh hơn hoàn toàn so với Godzilla 2019 nếu không xét đến trạng thái burning. Nghĩa là ở form thường thì Godzilla đã mạnh lên khá nhiều so với trước đó. Cũng theo lời nhà thiết kế Jared, thì Godzilla nếu như không bị mệt sau các trận chiến với Kong và dùng đòn hơi thở đâm thủng lòng đất thì nó hoàn toàn có thể đấu beam thắng Mecha. Xét về sức mạnh tổng thể thì Godzilla vẫn mạnh hơn một chút so với Mecha. Nếu cả hai đấu với nhau lúc full thể lực thì phần thắng nghiêng một chút về Godzilla nhưng sẽ là cực kỳ khó khăn. Mecha cũng hoàn toàn có thể giết nó. Ngoài ra phiên bản Godzilla 2021 này cũng đã mạnh hơn King Ghidorah 2019. Vì thế xét theo tính chất bắt cầu thì Mecha-Tree cũng đã mạnh hơn so với King Ghidorah rồi. Tóm lại xét tất cả các yếu tố mình nghĩ rằng phần thắng sẽ nghiêng về phía Mechagodzilla. Tỷ lệ thắng của nó sẽ là 60% và của King Tree là 40%. Tuy nhiên đây chỉ là ý kiến cá nhân của mình thôi nhé mọi người. Video của mình đến đây cũng là hết. Nếu các bạn thấy hay hãy bấm đăng ký đồng thời bấm nút chuông thông báo để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.